Hôm nay, Parisa lại tức giận chửi mắng người thợ xây. Cô ta nói người thợ xây quá chậm và yêu cầu người thợ phải xây nhanh cho mình một căn nhà để ở. Sau đó, Parisa bỏ đi về nhà bố mẹ. Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh ra đến mảnh đất mới của Ali, trời đã bắt đầu chuyển sang chiều tối. Nhưng công việc ở đây vẫn chưa hề có dấu hiệu dừng lại. Tiếng máy xúc vẫn vang lên. Những người thợ vẫn đứng quanh phần móng đang đào dở. Và Ali biết rằng nếu hôm nay không cố làm thêm một chút, tiến độ xây nhà sẽ lại chậm thêm một ngày. Ali nhìn xuống cái hố lớn trước mặt rồi nói với Parisa. Cái hố này làm mất quá nhiều thời gian. Cô đi pha trà đi. Askan đang đổ đất cạnh nhà. Công việc đã kéo dài từ sáng. Ai cũng mệt. Nhưng Parisa lại bắt đầu sốt ruột. Cô hỏi, sao tài xế đến muộn thế? Ali lập tức đáp, đừng cãi nhau nữa. Tài xế cũng không có nhiều thời gian rảnh. Anh nhắc, vào trong đi. Đừng la hét nữa. Mẹ của Ali đứng gần đó cũng khuyên, Parisa, đừng vội vàng quá. Ali còn phải làm việc. Không ai muốn một cuộc cãi vã khác xảy ra ngay trước mặt những người thợ. Bởi lúc này Ali đang phải tập trung vào phần quan trọng nhất của căn nhà. Móng phải đủ sâu. Nền đất phải được xử lý đúng cách. Chỉ cần làm sai một bước, toàn bộ công trình phía trên có thể gặp vấn đề sau này. Bà Hilda cũng không đứng yên. Dù đã lớn tuổi, bà vẫn bước ra phía ngoài để hướng dẫn việc đổ đất. Bà chỉ xuống vị trí cần san. Đổ đất xuống đi. Từng đợt đất được đổ xuống. Bụi bay lên. Đất bám đầy quần áo. Sau khi giúp mọi người xong, bà Hilda quay trở lại lều rồi nhìn bộ quần áo của mình, thở dài. Bà bẩn hết rồi. Nhưng bà vẫn không có thời gian thay đồ hay nghỉ ngơi. Ali từ ngoài gọi vào. Đi lấy nước đi. Một lúc sau, Ali mang nước mát ra cho những người thợ. Anh nói, mọi người uống một ít nước đi. Rồi Ali hỏi người lái máy xúc, hôm nay có làm xong được không? Người lái nhìn phần móng vẫn còn dang dở rồi đáp, không, có thể phải làm đến nửa đêm. Ông nói thêm, tùy tình hình thực tế. Ali nghe vậy cũng nói, đừng làm việc quá sức. Nhưng người lái máy xúc lại trả lời, có thể sẽ mất rất nhiều thời gian. Thậm chí đến ngày mai mới xong. Câu trả lời khiến Ali càng thêm lo lắng. Anh đã muốn hoàn thành phần móng càng sớm càng tốt. Nhưng đất ở đây mềm. Nếu làm vội, toàn bộ nền móng có thể không đủ chắc. Trong khi đó, bên trong chiếc lều, Parisa đã bắt đầu mất kiên nhẫn. Bà Hilda thấy cô bắt đầu khó chịu liền nói, cứ im lặng đi. Đừng cãi nhau nữa, Parisa đáp, con khó chịu quá. Bà Hilda nói, Ali cũng mệt rồi. Bà chỉ ra phía ngoài. Đèn vẫn đang bật. Họ còn phải sửa chỗ này. Parisa hỏi, con có nên nấu bữa tối không? Bà Hilda đáp, nấu bữa tối đi. Lấy cả cốc ra nữa. Parisa thở dài, hôm nay con mệt quá. Bà Hilda cũng mệt. Nhưng bà chỉ nói, tất cả chúng ta đều đang phải làm việc rất vất vả. Đêm dần xuống.
nhưng đèn trên công trường vẫn sáng. Ali cùng những người thợ tiếp tục làm việc. Tiếng máy xúc vẫn vang lên. Parisa lại bước ra ngoài rồi than phiền. Anh khiến tôi phải làm việc đến tận khuya. Ali đang mệt nên đáp ngay. Cô chỉ khiến chúng tôi thêm rắc rối. Anh nhìn phần đất vẫn chưa hoàn thành rồi nói. Sửa chỗ này mất rất nhiều thời gian. Đối với Ali, đây không còn là chuyện muốn làm hay không. Anh không có lựa chọn khác. Thế nên Ali chỉ có thể tiếp tục. Đến tận khuya. Và cuối cùng, mọi người chỉ được nghỉ khi đã gần 1 giờ sáng. Nhưng chưa đầy vài tiếng sau, ngày mới lại bắt đầu. Từ trong lều, Ali bước dậy với gương mặt mệt mỏi. Anh nói, tối qua tôi thức đến 1 giờ sáng. Bây giờ lưng tôi đau quá. Công việc lại tiếp tục như thể đêm qua chưa từng kết thúc. Ali nói, thợ cũng đến rồi. Anh nhớ đến đồ ăn. Tôi đã mua gạo. Mang gạo đến đây đi. Nhưng cơ thể Ali đã bắt đầu phản ứng sau nhiều ngày làm việc liên tục. Anh nhìn đống đất trước mặt rồi nói, tôi mệt quá. Tôi không thể xúc nổi nhiều đất như thế này. Ali nói, cái hố lớn quá. Sau đó, anh giải thích, đất ở đây mềm. Vì thế phải đào móng lớn như vậy để căn nhà sau này không bị sập. Đó chính là lý do công việc kéo dài. Không ai dám đánh đổi sự an toàn chỉ để tiết kiệm một ít thời gian. Ali quay vào trong. Nấu cơm đi. Rồi anh nói thêm, chúng tôi đã đổ đất xuống cạnh nhà Askan rồi. Parisa nhìn số gạo mới mua rồi hỏi, gạo ngon không? Bà Yuda đáp, ngon. Một lúc sau, Ali lại bước ra làm việc cùng những người thợ. Askan nhìn anh rồi nhắc, đừng làm việc quá sức. Nhưng Ali không thể đứng yên. Anh gọi, xúc đất lên đi. Rồi, mang xe lại đây. Ali hỏi người thợ, anh có cần thêm gạch không? Người thợ đáp, có, phải mang thêm gạch đến. Ông nhắc, nhớ mang gạch đến nhé. Ali đáp, được. Mọi người tiếp tục chuyển máy trộn đến gần khu vực làm móng. Ali hướng dẫn, kéo máy trộn lên phía trước. Rồi anh nhắc, cẩn thận, chiếc máy trộn đã từng bị hỏng. Nếu lại gặp sự cố giữa lúc đang thi công, mọi thứ có thể đình trệ ngay lập tức. Bên trong lều, bà Yuda đã bắt đầu nấu bữa trưa. Bà gọi, cho thêm dầu vào, rồi đưa dầu cho bà. Bà quay sang Goli. Cô Goli, cô có thể mang diêm đến cho tôi không? Ngay cả khi ngoài kia công trường đang ồn ào, bên trong bà Yuda vẫn phải lo nấu ăn cho cả gia đình và những người đang làm việc. Bên ngoài, Ali lại bắt đầu một cuộc trao đổi quan trọng với người thợ. Anh nhìn một góc trong khu đất rồi nói, chúng ta phải làm một căn phòng ở đây. Nhưng người thợ lập tức phản đối. Không được, ông giải thích. Nếu xây phòng ở đây lúc này, có thể ảnh hưởng đến kết cấu và quá trình xây căn nhà chính. Ali cau mày. Vậy tôi phải làm thế nào? Người thợ suy nghĩ rồi nói, hãy nói chuyện với hàng xóm. Nếu được, anh có thể dựng một căn phòng tạm trên phần đất của họ. Ali nói, tôi nhất định phải có một căn phòng để ở. Đây không chỉ là mong muốn. Nó đã trở thành nhu cầu cấp thiết. Không phải ai cũng chịu được cuộc sống trong lều kéo dài. Trong lúc đó, Askan vẫn tập trung vào máy trộn. Anh nói, trước tiên phải đổ hết vữa vào máy. Sau đó mới nối dây điện. Ali lập tức nhắc, không, máy trộn trước đây từng bị hỏng rồi. Anh không muốn thiết bị tiếp tục quá tải. Askan nói, mang vữa đến đây, rồi gọi, lại đây lấy xe đẩy. Mọi người lại tiếp tục công việc. Bên trong khu vực đã xây tường thấp, người thợ liên tục thúc, nhanh lên, làm việc đi. Đừng đổ đất xuống hố nữa. Ali hỏi, chỗ này rộng bao nhiêu mét?
Người thợ đáp, khoảng 3 mét. Ali nhìn đồng hồ rồi gọi vào lều. Bà ơi, bữa trưa xong chưa? Bà Hilda đáp, xong rồi. Ali nói, dọn bàn ra đi. Anh gọi những người đang làm. Mọi người lại đây ăn trưa nào. Sau bữa ăn, Golly và Parisa đứng rửa chén. Golly thấy bà Hilda đã làm quá nhiều việc nên nhắc, đừng làm phiền bà nhiều quá. Bà Hilda đã mệt, nhưng công việc bên ngoài vẫn còn cả một ngày dài. Ali và những người thợ lại quay về phần móng. Người thợ kiểm tra bề mặt rồi nói, phải san phẳng phần trên. Nếu không bằng hoàn toàn thì không thể đặt gạch. Ali hỏi, xây căn nhà này sẽ mất bao lâu? Câu trả lời không khiến anh vui hơn. Người thợ nói, không thể hoàn thành sớm được. Ali thở dài, tôi không có nhiều tiền. Nếu tôi có tiền thì đã thuê thêm rất nhiều công nhân rồi. Người thợ nói, tôi phải mang theo một cái cuốc. Ông chỉ phần nền. Nếu chỗ này không được san bằng thì chúng ta không thể đặt gạch. Ali lại nhắc đến khoản tiền mà anh đang mong chờ. Tôi vẫn chưa nhận được khoản vay hỗ trợ kết hôn. Nếu khoản vay được giải ngân, Ali có thể mua thêm vật liệu và thuê thêm người. Nhưng hiện tại, tiền vẫn chưa có. Ali nói, trước tiên chúng ta phải xây nhà vệ sinh và phòng tắm. Rồi anh lại hỏi, chúng ta có thể dựng một căn phòng ở đây không? Người thợ lắc đầu, phiền phức lắm. Ali vẫn không bỏ cuộc. Tôi phải có một căn phòng tạm. Anh nói, chúng tôi không thể sống trong lều mãi được. Người thợ đáp, anh cứ lo việc của anh đi. Tôi sẽ sửa chỗ này. Ông gọi, đi lấy cho tôi một cái cuốc. Ali nói, dùng máy đi. Đừng dùng cuốc. Sau đó, anh chỉ về chỗ để nước. Tôi để nước mát ở đằng kia. Nếu khát thì cứ uống. Ali lại gọi bà Hilda. Bà ơi, bà pha trà cho cháu được không? Công việc tiếp tục. Người thợ gọi, đổ thêm vữa vào. Ali đáp, được rồi. Rồi thúc xe, đẩy lên phía trước. Đúng lúc ấy, Parisa bước tới. Ali hỏi, Parisa, cô pha trà xong chưa? Parisa đáp, chưa. Nhưng thay vì đi pha trà, cô nhìn người thợ rồi bắt đầu phàn nàn. Anh thợ đang làm gì vậy? Sao làm chậm thế? Cô nói, chúng ta phải xây nhà vệ sinh và phòng tắm trước. Chúng ta cũng phải dựng một căn phòng. Người thợ giải thích, không thể xây phòng ở đây. Nếu làm như vậy, phần nền có thể bị ảnh hưởng. Ali nói, bây giờ chúng ta không nên xây phòng ở vị trí này. Nhưng Parisa lập tức phản ứng. Anh ta không biết làm việc. Không khí lập tức thay đổi. Ali nhìn vợ. Im lặng đi. Anh nói, vào trong đi. Nhưng Parisa không chịu. Tôi không đi. Cô chỉ vào người thợ. Anh ta không biết làm. Anh ta phải rời khỏi đây. Ali càng mất bình tĩnh. Im lặng đi. Anh gọi, bà ơi, đưa Parisa vào trong. Anh quay sang người thợ, nói, anh đừng để ý đến những gì vợ tôi nói. Nhưng Parisa vẫn chưa chịu dừng. Cô nói, tôi phải nói chuyện với kỹ sư về căn phòng. Bà Hilda gọi, Parisa, lại đây. Ali hỏi thẳng, cô có vấn đề gì vậy? Parisa đáp, chúng ta phải làm một căn phòng nhỏ trước. Ali đã quá mệt. Anh quay sang Parisa, đừng làm tôi khó chịu nữa. Tránh khỏi mắt tôi đi. Giữa lúc tức giận, lời qua tiếng lại tiếp tục gay gắt. Ali cho rằng suốt thời gian qua Parisa không giúp ích được nhiều. Parisa lập tức phản bác, tôi đã làm rất nhiều việc rồi. Người thợ cố giải thích thêm một lần nữa, xin lỗi, nhưng nếu dựng thêm căn phòng lúc này, toàn bộ công việc xây nhà sẽ bị chậm đi rất nhiều. Ông nói, làm phòng tạm ở đây sẽ rất phiền phức. Chúng ta nên ưu tiên căn nhà chính. Ali gật đầu. Anh nói, hiện tại chúng tôi cũng không có nhiều tiền. Người thợ đề xuất, nếu thật sự cần chỗ ở tạm, có thể xin phép dựng phòng trên phần đất của hàng xóm.
Cuộc tranh cãi kết thúc khi Parisa tức giận quay vào trong lều. Ali đứng lại bên những người thợ. Anh cố lấy lại bình tĩnh rồi hỏi: anh là người từng xây tường cho nhà Askan phải không? Người thợ đáp: đúng vậy. Ali nói: dù là việc gì, tôi cũng tin anh sẽ làm tốt. Người thợ bắt đầu chỉ vị trí. Nhà vệ sinh sẽ ở bên này. Phòng tắm ở bên kia. Ali hỏi: có thể lắp thêm bồn rửa mặt trong phòng tắm không? Người thợ đáp: được. Ngoài công trường, mọi thứ lại trở về với những con số, những đường tường và vật liệu. Nhưng bên trong chiếc lều, căng thẳng vẫn chưa kết thúc. Parisa nói với mẹ Ali và bà Hilda: mẹ ơi, con không thể tiếp tục sống trong chiếc lều này nữa. Bà Hilda nhẹ nhàng đáp: không còn cách nào khác. Ali không có tiền. Nhưng Parisa nói: chúng ta cần một căn phòng. Kỹ sư lại không đồng ý xây phòng lúc này. Cô nói: hiện tại con không cần gì nhiều, chỉ cần một căn phòng để ở. Parisa tiếp tục: trời nóng quá, con không thể ở trong chiếc lều này mãi. Trước đây chúng ta còn sống trong 2 căn phòng. Con muốn sau này có một căn nhà lớn, nhưng bây giờ ít nhất cũng phải có một căn phòng. Cô vẫn không hiểu vì sao kỹ sư và thợ đều phản đối. Parisa nói: kỹ sư không đồng ý. Những người thợ cũng nói làm như vậy không phù hợp. Nhưng con không thể chịu nổi chiếc lều này nữa. Mẹ Ali nhìn Parisa rồi khuyên: con nên thông cảm cho Ali. Đừng làm Ali buồn thêm. Bà Hilda nói: chúng ta đến đây cũng là để xây nhà cho con. Nhưng Parisa đã đưa ra quyết định. Cô nói: con sẽ về nhà bố ở tạm. Ở đó có điều hòa. Con sẽ ở đó cho đến khi căn nhà này xây xong. Bà Hilda cố giữ cô lại: con có thể vào chỗ có bóng râm nghỉ. Nhưng Parisa nói: con đã ở trong lều gần như cả ngày. Con phải đi. Bà Hilda không biết phải làm gì nên gọi: Ali, lại đây. Parisa muốn về nhà bố. Parisa nói: trời nóng quá, con phải đi. Ali bước vào. Nghe Parisa muốn bỏ đi, Ali gần như không còn kiên nhẫn. Anh nói: được rồi, cứ đi đi. Đi nhanh lên. Anh nói trong tức giận: tôi không muốn nhìn thấy cô lúc này. Sau đó, Ali bảo mẹ và bà Hilda: vào trong đi. Cứ để cô ấy đi. Anh còn nói: Parisa không thích hợp để sống ở đây. Mẹ Ali cố gắng ngăn: đừng làm ồn nữa. Vào trong lều đi. Bà Hilda cũng nói: vào trong ngồi xuống đi. Nhưng Parisa không chịu. Cô nói: buông tay tôi ra. Con sẽ không ở đây nữa. Rồi một câu nói khiến bầu không khí lập tức trở nên nặng nề: nếu cứ thế này thì chúng ta sẽ ly hôn mất. Ali tức giận: được, cứ đi đi. Mẹ Ali lập tức can: Parisa, đừng làm mọi chuyện tồi tệ thêm. Nhưng Ali nói: cứ để Parisa đi. Một lúc sau, Parisa thật sự rời khỏi mảnh đất. Bà Hilda buồn bã nói: Parisa đi rồi. Ali nhìn theo nhưng không chạy đi giữ lại. Anh chỉ nói: chúng ta còn phải giữ thể diện. Cứ để cô ấy đi. Ali quay lại giải thích với mọi người: tôi đã lắp máy điều hòa trong lều rồi. Kỹ sư cũng đã nói lúc này không nên dựng thêm phòng. Parisa có thể ở dưới mái che. Nhưng điều khiến Ali mệt mỏi nhất là anh cảm thấy Parisa luôn phản đối kế hoạch mình đang cố thực hiện. Anh nói: cô ấy lúc nào cũng chống đối công việc của chúng ta. Askan cố hạ nhiệt: không sao đâu. Đừng cãi nhau nữa. Ali thở dài: khoản vay vẫn chưa được giải ngân. Vậy mà cô ấy muốn căn nhà phải hoàn thành ngay. Anh còn nhắc lại chuyện trước đây. Chính cô ấy từng thúc ép chúng ta bán mảnh đất cũ. Chúng ta đã thiệt hại rất nhiều. Đối với Ali, việc phải bán nơi ở cũ khiến gia đình mất ổn định và rơi vào hoàn cảnh hiện tại. Ali nói. Parisa tức giận rồi bỏ đi. Sau đó, anh quay lại câu chuyện căn phòng. Kỹ sư nói không thể dựng một phòng nhỏ ngay giữa sân. Nó sẽ ảnh hưởng đến công trình. Nhưng người thợ nói nếu thật sự cần chỗ ở, chúng ta có thể hỏi hàng xóm. Có thể tạm dựng một phòng trên phần đất của họ. Askan nói: không sao đâu. Anh cứ nói chuyện với hàng xóm. Người hàng xóm này rất tốt bụng. Ali nói: tối qua chúng ta làm việc đến 1 giờ sáng. Bây giờ đầu gối tôi đau quá. Anh nói: tôi đồng ý chuyện làm phòng cũng chỉ vì Parisa cứ nài nỉ. Rồi nhìn những người xung quanh. Mọi người ở đây đều đang làm rất vất vả. Ai cũng mệt. Ai cũng đổ đầy mồ hôi. Ali gọi: Askan, đi thôi. Trong lúc Ali quay trở lại công trường, bà Hilda ở trong lều nói chuyện với mẹ Ali. Bà than:
bếp ga bị hỏng rồi. Đun nước rất lâu. Bà nói, Goli cũng đã vất vả rất nhiều trong thời gian này. Rồi nhìn ra bên ngoài. Chúng ta vẫn còn quá nhiều việc phải làm. Bây giờ không phải lúc để Parisa nổi giận. Ngoài kia, Ali lại tiếp tục gọi người thợ. Anh thợ, lại đây một chút. Gọi anh ấy lại đây. Ali chỉ xuống phần móng. Anh nghĩ chỗ này nên làm thế nào? Người thợ quan sát rồi nói, nên xây cả 3 hàng như thế này. Ông giải thích, sau này đất và bụi sẽ lấp vào phần trong. Rồi trấn an, đừng lo quá. Ali nói, chúng tôi còn phải mua cửa. Sau đó, câu nói quen thuộc lại được nhắc đến. Chúng tôi thật sự cần khoản tiền vay. Mọi kế hoạch lúc này gần như đều phụ thuộc vào số tiền ấy. Người thợ nhắc, nhớ đặt cửa ở vị trí thích hợp. Ali bắt đầu tính công việc buổi tối. Tối nay chúng ta sẽ tưới nước xuống sân. Ali nhìn bà Hilda vẫn tiếp tục làm việc rồi nói, bà Hilda đã vất vả suốt thời gian qua. Anh quay sang thợ, anh chát vữa đi. Đúng lúc đó, bà Hilda mang trà ra. Bà nói, uống trà trước đã. Aska nhìn bà Hilda rồi hỏi, bà Hilda, mọi người buồn sao? Bà đáp, có, Parisa đang giận. Ali nghe vậy liền nói, bà ơi, đừng buồn. Chúng ta đến đây cũng vì Parisa. Aska nói, nếu cần gì thì cứ nói với tôi. Ali hỏi bà ơi, cháu mang trà cho bà nhé. Nhưng bà Hilda từ chối, không, bà không muốn uống. Có lẽ bà đã quá mệt và buồn vì cuộc tranh cãi vừa xảy ra. Ali vẫn cố gắng đưa mọi người quay lại công việc. Chúng ta phải tiếp tục xây nhà. Anh nói, bà ơi, đi lấy ấm nước và ấm trà đi. Bà Hilda đáp, trà pha xong rồi. Chờ một chút, để bà đi lấy cốc. Ali mời những người đang làm. Mọi người uống đi. Trà ở trong bình rồi. Anh lại mời bà Hilda. Bà uống một ít nhé. Nhưng bà vẫn nói, không, bà không muốn uống. Rồi bà lại quay sang nhắc người khác, cẩn thận nhé. Cho dù tâm trạng không tốt, bà Hilda vẫn không ngừng để ý đến mọi người xung quanh. Một lúc sau, bà nói với Goli, cô Goli, về đi. Goli đáp, được rồi. Nhưng trước khi rời đi, cô chợt hỏi, Parisa đâu rồi? Ali đáp, cô ấy tức giận rồi bỏ đi. Goli ngạc nhiên, tại sao cô ấy lại tức giận? Ali nhìn khu đất đầy gạch, vữa và những phần móng còn dang dở rồi trả lời, cô ấy cứ xen vào công việc của tôi, trong khi tôi đang cố đưa ra phương án tốt nhất. Một ngày xây dựng lại tiếp tục trôi qua trong những cảm xúc trái ngược. Chẳng ai còn đủ bình tĩnh để lắng nghe. Đó chính là điều khắc nghiệt nhất của cuộc sống lúc này. Mảnh đất này đã trở thành hy vọng duy nhất của họ. Nhưng nó cũng đang thử thách từng người trong gia đình. Parisa có quay trở lại hay không? Không ai có câu trả lời. Ali đã nói rằng tất cả những gì anh đang làm đều là vì gia đình. Nhưng đôi khi, chỉ cần vài phút nóng giận cũng đủ khiến một gia đình đứng trước nguy cơ tan vỡ.